Xin chào anh em, lên cho anh em một con cu gáy Thái mơ nhá. Một em cu gáy Thái mơ hoa. Đầu mặt cứ rất chi là đẹp nha. Chim dân nuôi được khoảng độ 6 tháng rồi. Gáy sổng lai dai. Giá của em nó chỉ có 650k thôi. Anh em nào kết thì alo hoặc inbox Zalo nhá. Chim thay lông gần xong rồi, bắt đầu đang vào lửa nhá. Gáy sổng rất chi là nhiều mà giá chỉ có 650k thôi. Anh em nào kết thì alo hoặc inbox Zalo nhé. Một em cu gáy Thái mơ. Chim nuôi được khoảng độ 6 tháng rồi nha anh em nhé. Giá của em nó chỉ có 650k thôi. Chim rất chi là thuần mà giá chỉ có 650k. Anh em nào kết thì alo hoặc inbox Zalo nhé. Anh em xem mình trong tín xin một like, một đăng ký kênh. Cảm ơn anh em đã theo dõi. Xin chào anh em.